Bạn có từng làm việc trong một môi trường mà mọi người đều chăm lo cho lợi ích cá nhân và sẵn sàng hại người khác để đạt được mục đích cá nhân của họ? Bạn có từng đến một cơ quan nhà nước để làm giấy tờ mà nhân viên không hướng dẫn bạn kỹ càng mà còn gác gỏng và gây khó khăn cho bạn? Bạn có nghe tin tức về người Á Châu bị kỳ thị trong mùa dịch coronavirus ở các nước phương Tây? Bạn có đọc tin tức về các thanh niên ở châu Âu thờ ơ với bệnh dịch, tiếp tục tụ tập, đi chơi vì cho rằng coronavirus chỉ ảnh hưởng đến họ như cảm thông thường mà thôi? Họ không hề quan tâm đến những người lớn tuổi và có bệnh sẵn trong cộng đồng. Đó là một vài ví dụ cho thấy lối sống ích kỷ của loài người ngày nay. Loài người ngày nay không chỉ tàn phá thiên nhiên mà còn tàn phá lẫn nhau, chiến tranh bạo lực ở khắp mọi nơi. Tại sao con người lại sống ích kỷ như vậy? Hôm nay chúng ta sẽ trò chuyện một xíu về lối sống thờ ơ vô cảm này nhé. Chủ đề này nghe qua có vẻ hơi nặng nề nên chúng ta hãy cùng pha một ly trà hay cà phê, cùng nhau có một khoảng thời gian lắng đọng để trò chuyện nhé. Có rất nhiều nguyên nhân đưa đến lối sống này, nhưng hôm nay mình muốn đi thẳng vào nguyên nhân gốc rễ của vấn đề. Góc nhìn mà mình muốn đề cập tới đây không phải là góc nhìn dưới dạng hình tướng mà chúng ta vẫn hay nhìn mọi thứ xung quanh. Góc nhìn này đến từ sự tĩnh lặng và lắng sâu, và có lẽ cần có chiều hướng tâm linh thì mới thấy được. Tâm linh ở đây không phải nói đến tôn giáo, mà chỉ đơn giản là con đường để tìm hiểu ý nghĩa sâu xa đời sống của chính mình và của thế giới xung quanh. Như vậy, theo cái thấy của mình, nguyên nhân gốc rễ của lối sống ích kỷ này chính là quan điểm cho rằng mỗi người là một cá thể riêng biệt. Chính cái tôi tách biệt này khiến con người tìm mọi cách để gom góp lợi ích cho bản thân mà không hề quan tâm đến những người xung quanh sẽ bị ảnh hưởng như thế nào. Và cũng không hề thắc mắc khi gia đình xã hội bị tổn hại thì chính chúng ta sẽ bị ảnh hưởng ngược lại như thế nào. Trong game gọi là phản đam đó các bạn ạ. Có lẽ bạn đang hỏi, điều đó thì có gì sai? Chúng ta có hình dáng khác nhau, có tính cách khác nhau. Vậy nghĩa là chúng ta là những cá thể riêng biệt mà. Nhưng Đức Phật và những vị có nhiều trí tuệ đều cho rằng chúng ta tương tức là chúng ta kết nối với nhau để tồn tại, chứ không hề có một cá thể nào có thể tồn tại riêng biệt. Mỗi cá thể phải phụ thuộc vào những cá thể khác để sinh tồn. Đây là một quy luật vận hành của vũ trụ, chứ không phải là sáng tạo hay sáng chế của một vị thánh hay một nhà truyền giáo nào cả. Có lẽ không cần là một vị tu hành lâu năm hay nhà khoa học thì chúng ta cũng có thể thấy điều này khi nhìn sâu vào những sự vật, sự việc diễn ra trong cuộc sống hàng ngày. Một bông hoa không thể tự nó trở thành một bông hoa xinh đẹp, mà nó được tạo nên từ những yếu tố phi bông hoa khác như ánh nắng, mây, mưa, gió, đất, côn trùng, vân vân. Hay khi bạn làm trong một công ty, bạn là thành viên của một nhóm, bạn nghĩ bạn chỉ vì lợi ích cá nhân, sao cho làm ít mà vẫn lãnh lương đều đặn, thì ngay lúc đó bạn đang kéo đội nhóm đi xuống. Vì mỗi người trong một đội nhóm hay một công ty như một mắt xích trong một bộ máy, thiếu một mắt xích thì máy không thể chạy được. Và khi bộ máy chạy trơn tru, hiệu quả thì công ty có thêm lợi nhuận, và chính bạn cũng được lợi lạc, được tưởng thưởng. Đồng thời, những vị lãnh đạo biết chăm lo cho đời sống nhân viên, biết chăm sóc từng mắt xích trong bộ máy thì cũng tạo được một đội ngũ vững mạnh và trung thành. Một ví dụ khác điển hình là coronavirus gần đây, một sự kiện mang nhiều thông điệp thức tỉnh. Hàng triệu năm nay, coronavirus vẫn sống bình thường trong cơ thể những động vật hoang dã, có thể là dơi hoặc cầy hương hoặc tê tê. Nhưng con người đã nghĩ mình là vua của các loài và đã xâm phạm cuộc sống của những động vật này. Số lượng động vật hoang dã đã giảm đi rất nhiều. Thế là virus đành phải tiến hóa để tìm một vật thể khác mà tồn tại. Đó là cơ thể con người. Rồi virus lại lây lan giữa con người với nhau trong cộng đồng. Nó không hề quan tâm quan điểm chính trị, tôn giáo, màu da của bạn là gì. Bạn ở nước phát triển hay đang phát triển, chúng ta đều dễ tổn thương như nhau. Giả sử bây giờ bạn buộc tội người Trung Quốc đã tạo ra con virus này, thì liệu bạn có thể ung dung tự tại ngồi đó và tin rằng nó sẽ không ảnh hưởng gì đến bạn hay không?
Coronavirus còn ảnh hưởng đến tất cả mọi mặt của đời sống như kinh tế, xã hội, giáo dục. Như vậy, ý niệm về một cái tôi tách biệt không còn đúng nữa rồi. Một ví dụ khác là về toàn cầu hóa, khi mà các nước phát triển đầu tư vào các nước đang phát triển. Thoạt đầu nghe có vẻ có lợi cho đôi bên khi tạo việc làm mới ở các nước đang phát triển và giảm chi phí cho các doanh nghiệp của nước phát triển. Song song đó, thoạt đầu có thể tưởng rằng ô nhiễm môi trường do công nghiệp hóa chỉ ảnh hưởng đến nước đang phát triển thôi, nhưng thật ra nó tác động tới toàn cầu. Trái đất nóng lên, global warming, thì không phân biệt biên giới lãnh thổ. Biến đổi khí hậu tác động lên toàn thế giới, thiên tai ở khắp nơi. Gần đây nhất có thể kể đến trận cháy rừng lớn kéo dài hàng tháng trời ở Úc, một nước phát triển và thịnh vượng. Những thiên tai dịch bệnh gần đây có lẽ là hồi chuông cảnh tỉnh để chúng ta cùng thức tỉnh. Giả sử một mai bạn thức dậy, loài người chết hết, không còn ai trên trái đất, liệu bạn có vui vẻ tiếp tục sống không? Mình có đọc một số bài viết về nỗi lòng của những doanh nghiệp nhỏ phải đóng cửa trong mùa dịch, về những người bị mất việc. Ở Việt Nam thì không phải ai thất nghiệp cũng được lãnh trợ cấp như ở những nước phát triển. Và thậm chí nếu có thì trợ cấp này cũng chỉ giúp cầm cự được 1-2 tháng thôi, chứ không phải đảm bảo đến khi mình tìm được công việc mới. Cảm thấy rất xót xa. Rồi còn những hộ kinh doanh nhỏ, những hàng quán nhỏ, họ sẽ sống sao đây? Nếu trong chúng ta ai có sự vững chãi và bình tĩnh trong lúc này thì hãy dang cánh tay giúp đỡ nhé. Có thể là vật chất và cũng có thể là một lời động viên, thăm hỏi, giúp họ lấy lại tinh thần. Bạn cũng có thể chia sẻ video theo đường link bên dưới về cách giải tỏa căng thẳng cho những người đang cần nhé. Chúng ta hãy nhớ rằng hạnh phúc không còn là vấn đề cá nhân, vì chúng ta tương tức. Cô Annabelle, một sư cô ở làng Mai đã nói, thế giới là bạn. Nếu bạn làm điều gì cho thế giới, bạn làm điều đó cho chính bạn. Bên cạnh đó, tương tức ở đây không chỉ là mình cần phải làm gì đó để giúp đỡ người khác, mà trước hết là khi mình giữ thăng bằng được cho chính mình là mình đã giữ thăng bằng cho người khác. Nếu mình thường xuyên tỉnh thức và hay biết được sự tương tức thì mình sẽ không nói năng hay hành động hại người, hại mình. Mình có bình an vững chãi nơi chính mình thì mình mang lại bình an vững chãi cho gia đình, cộng đồng và thế giới. Mình có tình thương với chính mình thì mình có thể lan tỏa tình thương đó cho những người xung quanh và cả thế giới. Mình xin kết thúc chủ đề hôm nay bằng một bài thơ rất hay của thầy Nhất Hạnh. Bài thơ có tên là Tương Tức. Anh là tôi và tôi là anh không thấy sao rằng chúng ta tương tức. Anh nuôi dưỡng đóa hoa trong tim anh để cho tôi xinh đẹp. Tôi chuyển hóa rác phiền não trong tôi để cho anh không phải nhọc nhằn. Tôi nâng đỡ anh yểm trợ tôi có mặt trên đời để hiến cho anh an lạc. Anh có mặt đó để cho tôi niềm vui. Chủ đề hôm nay đến đây là hết rồi. Hy vọng video này có thể tưới tẩm những hạt giống tỉnh thức, từ bi và thương yêu trong tâm hồn mỗi chúng ta. Nếu bạn thích video này, vui lòng bấm nút like và share cho người thân bạn bè nhé. Điều đó có ý nghĩa rất lớn với chúng tôi. Và hãy đăng ký kênh Peaceful Learning để chúng ta có thể xây dựng một cộng đồng và lan tỏa những thông điệp tỉnh thức và bình an đi khắp nơi nhé. Cảm ơn bạn đã ghé qua. Hẹn gặp ở video tiếp theo, mình sẽ chia sẻ về chủ đề nỗi sợ về sự không chắc chắn. Xin chào và hẹn gặp lại lần sau.